Từ vựng tiếng Anh ngành kế toán. Ngành kế toán. Accountant. Vốn điều lệ. Authorized capital. Điểm hòa vốn. Break even point. Nguyên tắc doanh nghiệp là một thực thể. Business entity concept. Mua lại doanh nghiệp. Business purchase. Vốn đã gọi. Called up capital. Vốn gọi trả sau. Calls in arrear. Chi phí đầu tư. Capital expenditure. Quỹ dự trữ bồi hoàn vốn cổ phần capital redemption reserve vốn capital chi phí vận chuyển hàng hóa mua carriage inwards chi phí vận chuyển hàng hóa bán carriage outwards chi phí vận chuyển carriage Chi phí hàng lưu kho Carrying cost Sổ tiền mặt Cash book Chiết khấu tiền mặt Cash discounts Phân tích lưu chuyển tiền mặt Cash flow statement Phương pháp chủng loại Category method Các nguyên do tính khấu hao. Causes of depreciation. Check. Checks. Thẻ bấm giờ. Clock cards. Khóa một tài khoản. Closing an account. Tồn kho cuối kỳ. Closing stock. Lỗi nhầm tài khoản thanh toán. Commission errors. Kế toán công ty. Company accounts. Luật công ty năm 1985. Company Act 1985. Lỗi tự triệt tiêu. Compensating errors. các nguyên tắc kế toán concepts of accounting Nguyên tắc thận trọng conservatism Nguyên tắc nhất quán consistency Tài khoản kiểm tra control accounts Quy ước conventions Chi phí chế biến Conversion costs Sự tập hợp chi phí Cost accumulation Sự phân bổ chi phí Cost application Nguyên tắc giá phí lịch sử Cost concept Đối tượng tính giá thành Cost object Nguyên giá hàng bán Cost of goods sold Số dư có Credit balance Giấy báo có Credit note Lệnh chi Credit transfer chủ nợ Creditor Cổ phần ưu đãi có tiếp lũy Cumulative preference shares Tài khoản vãng lai Current accounts Tài sản lưu động Current assets Nợ ngắn hạn Current liabilities. Hệ số lưu hoạt. Current ratio. Lại trái phiếu. Debenture interest. Trái phiếu, giấy nợ. Debentures. Giấy báo nợ. Debit note. Con nợ. Debtor. Sự hao cạn. Depletion. Khấu hao uy tín. Depreciation of goodwill. Khấu hao. Depreciation. Chi phí trực tiếp. Direct costs. thù kim thành viên hội đồng quản trị Directors remuneration Hội đồng quản trị Directors Chiết khấu bán hàng Discounts allowed Chiết khấu mua hàng Discounts received Chiết khấu discounts Séc bị từ chối. Dishonored checks Thanh lý tài sản cố định. Disposal of fixed assets Cổ tức Dividends Nguyên tắc bút toán kép. Double entry rules Rút vốn. Drawing. Nguyên tắc ảnh hưởng kép. Dual aspect concept. Giá đơn vị tương đương. Equivalent unit cost. Đơn vị tương đương. Equivalent units. Sai sót. Errors. Chi phí trả trước. Expenses prepaid. Chi phí quản lý phân xưởng. Factory overhead expenses. Báo cáo quyết toán. Final accounts. Thành phẩm. Finished goods. lần gọi thứ nhất First call Nguyên tắc nhập trước xuất trước First in first out Tài sản cố định Fixed assets Vốn cố định Fixed capital Chi phí cố định Fixed expenses. Số cái. General ledger. Quỹ dự trữ chung. General reserve. Nguyên tắc hoạt động lâu dài. Going concerns concept. Hàng bị đánh cắp. Good stolen. Goodwill. Lỗ gộp. Gross loss. Tỷ suất lãi gộp. Gross profit percentage. Lãi gộp. Gross profit. Giá phí lịch sử. Historical cost. Tài khoản phí thanh toán. Impersonal accounts. Chế độ tạm ứng. Impress systems. Thuế thu nhập. Income tax. Tăng dự phòng. Increase in provision. Chi phí gián tiếp. Indirect costs. Chi phí lắp đặt chạy thử. Installation cost. Tài sản vô hình. Intangible assets. Các phân tích báo cáo. Interpretation of accounts. Vốn đầu tư. Invested capital. Đầu tư Investments Hóa đơn Invoice Phát hành cổ phần Issue of shares Vốn phát hành Issued capital Vốn cổ phần phát hành Issued share capital bút toán nhật ký journal entries nhật ký chung journal công nợ liabilities nguyên tắc nhập sau xuất trước last in first out công ty trách nhiệm hữu hạn limited company Hệ số khả năng thanh toán liquidity ratio Khả năng thanh toán bằng tiền mặt liquidity Nợ dài hạn long term liabilities Lỗ loss Phương pháp giờ máy machine hour method Tài khoản sản xuất. Manufacturing account. Bản chất của khấu hao. Nature of depreciation. Lỗ ròng. Net loss. Vốn đã góp. Paid up capital. Theo dõi tồn kho định kỳ periodic stock theo dõi tồn kho liên tục perpetual stock tài khoản thanh toán personal accounts sổ quỹ tạc phí petty cash books dự phòng khấu hao provision for depreciation dự phòng chiết khấu provision for discounts phương pháp giảm dần reducing balance method phương pháp đường thẳng straight line method vốn chưa gọi uncalled capital vốn lưu động working capital